Giải thích tam can ngũ thường. Tam can ngũ thường tức là điều mục của Nho giáo, lại là một vai tuồng đặc biệt của nam nhân, cần phải thực hành cho vẹn toàn bổn phận. Tam can là quân thần, phụ tử, phu phụ, vua tôi, cha con, chồng vợ. Chúa ở với tôi có đạo đức, thì tôi thờ Chúa mới tận kỳ trung. Cha ở với con từ thiện, thì con thờ cha chí hiếu. Chồng giữ trọn nghĩa với vợ, thì vợ phải thủ tiết thờ chồng ấy là tam can, tức là đời có đạo. Còn đời thất chánh vô nhân đạo, thì phong hóa suy tồi, nhân tâm bất cổ, đạo đức sai dời lòng người chẳng giống xưa. Luật tam can chẳng giữ, phép ngũ thường không noi, vua vô đạo, tôi bất trung, cha chẳng lành con chẳng thảo, chồng không giữ nghĩa với vợ, vợ lại thất tiết với chồng. Anh em không thuận hòa, xóm riêng chẳng có tình thương yêu liên lạc cùng nhau, luân lý can thường đều nghiêng đổ, tức là đời hạ Junon cuối cùng mạt kiếp. Ngũ thường là nhân, nghĩa, lễ, trí, tính. Một, nhân là trắc ẩn chi tâm, ái vật chi lý, bất sát bất hại, thể háo sanh chi đại đức, lấy lòng nhân phóng xá cho loài vật, đặng phần sống sanh hóa như loài người, mới có lòng từ bi bác ái gọi là nhân. Chữ nhân là nhân đứng bằng chữ nhị, nhân là người, nhị là hai. Làm người phải giữ cho đặng trọn hai phần, một là đối với trời đất, thì phải noi theo phép công bình thiên liêng của tạo hóa, thuận tùng thiên lý. Hai là đối với người, vật, thì phải giữ lòng đạo đức, thương người mến vật, trợ cấp phò nguy mới trọn lòng nhân. Theo thánh giáo của Đức Chí Tôn, nhân là đầu hết các hành tàn. Cũng bởi vì nhân dân hóa quan, dân trí có nhân nhà nước trị. Nước nhà nhân thiệt một cơ quan. Tu nhân thì thành thần, nhiệm nhân thì thành thánh, hành nhân thì thành tiên, đắc nhân thành Phật. Hai, nghĩa là nhất thảo nhất một, các hữu kỳ chủ, cả thảy mọi vật đều có chủ, cấm chẳng đặng gian tham ham muốn của người, mà làm cho thất nghĩa. Chữ nghĩa là toàn ngã hiệp thành, chữ toàn là trọn, chữ ngã là ta, hiệp lại thành chữ nghĩa, làm người giữ trọn cùng ta, thì nên nghĩa, còn chẳng trọn cùng ta là thất nghĩa. Muốn thực hành chữ nghĩa, thì phải noi theo câu, kỵ sở bất dục vật thi ư nhân. Những việc gì ta chẳng muốn ai làm cho ta chịu đau khổ thảm sầu, thì ta không nên đem các điều ấy, mà làm cho người khác, mới là trọn nghĩa. Chữ nghĩa bao hàm rất lớn thay, như là nghĩa cha con, nghĩa thầy trò, nghĩa chồng vợ, nghĩa anh em cốt nhục đồng bào, nghĩa bằng hữu chi giao, ấy là ngũ luân chi đạo. Mọi sự đều phải có nghĩa, thì mới đủ tư cách làm người cao trọng. Chữ nhân và chữ nghĩa thường đi đôi với nhau, cho nên trong kinh sám hối có hai câu dạy rằng: làm người nhân nghĩa sự xong, rủi cho gặp lúc long đông chẳng sờn. Làm người nhân nghĩa giữ tròn, muôn năm bóng khuất tiếng còn bay xa. Xem trong truyện sử đời nhà Châu, vua Võ Điếu dân phạt trụ, dĩ danh nhân nghĩa, mà thâu phục cả tâm lý của 800 chư hầu quy thuận nhà Châu cho đến các bậc tiên gia xiển giáo, cũng đồng ủng hộ Võ Vương, thuận thọ thiên mạng diệt giả phò chân, thì rõ biết cái năng lực danh từ nhân nghĩa tinh vi hiệu quả là thế nào. Hiện nay ta muốn biết trước những người cầm quyền bỉnh cán trong một nước nào, có thể lập thành sự nghiệp phục hưng quốc thể được trường tồn, hay là làm cho dân tâm ly tán, vận nước khuynh nguy, thì chỉ xem sở hành của vị ấy có nhân nghĩa hay không mà quyết đoán. 3. Lễ là yết dục dưỡng tinh, cấm không đặng tà tình hoa nguyệt, làm cho hao tổn Junon tinh biến ra thất lễ. Lễ là khuôn viên trọng thể của con người, làm người sở dĩ linh hơn muôn vật, chỉ nhờ biết giữ lễ mà đặng phần tôn quý hơn, nhân sanh vạn vật tối linh, lễ giả thiên địa chi tự giả. Quy củ chữ lễ là để chế sự phong tục, nhân quần xã hội, quan hôn, tang tế, triều đình hương đảng, cả thảy đều dùng lễ mà làm cho đời được tận thiện tận mỹ. Lễ là thiết yếu để giữ chừng mực cho mọi sự hành vi của con người. Con người có thể sống cao thượng, phẩm giá được tôn quý là do nơi biết giữ lễ. Con bị tội lỗi làm mất tư cách con người, thiên hạ chê bai khinh bỉ nhục nhã, là do nơi thất lễ. Chữ lễ rộng lớn bao la,
Xem bài giải thích về kinh lễ mới rõ biết. 4. Trí là tồn tâm dưỡng tánh, chẳng nên dùng tửu nhục ẩm thực quá độ, rối loạn trí não tâm thần, hoại hư tạng phủ biến ra người mất trí. Chữ trí là tri trên bạch dưới, chữ tri là biết, chữ bạch là trắng, làm người phải biết giữ lòng thanh bạch, chẳng cho nhiễm vào một điểm nhơ ố vạy tà, mới gọi là hạng người trí thức. Trí giả nhạo thủy, bậc trí thức tánh lưu thông như nước, mọi sự đều rõ biết, cư xử việc gì cũng được phân minh, chẳng khi nào phạm vào luật pháp. 5. Chữ tín là bằng hữu chỉ ưu tín, thì chung như nhất trước sau như một, không thay lòng đổi dạ, dầu hứa hẹn một việc nhỏ cũng chẳng sai lời, mới gọi là người chân chất biết thủ tín. Chữ tín là nhân bằng chữ ngôn, nhân là người ngôn là lời nói, làm người mọi điều thốt ra, phải giữ sự chân thật, thì mới đủ lòng tín nhiệm của quần chúng. Nếu việc không mà nói có, việc có lại nói không, thì chẳng còn ai tín dụng. Người ở đời mà thất tín, thì chẳng làm gì, nên danh phận, nên có câu, nhân vô tín như sa vô luân, người mà không thành tín, thì cũng như chiếc xe không có bánh, chẳng hề cử động được nữa. Lại có câu, nhân vô tín bất lập, người không giữ tròn câu tín nghĩa, thì chẳng lập, nên danh thể trường tồn, mà cũng không đứng vững trên mặt thế. Vấn đề tam căn ngũ thường, tức là nền tảng của Nho tông, thuộc về phần nhân đạo, để giáo hóa nhân sanh cho đủ tư cách làm người cao thượng. Nếu mỗi người thực hành y theo quy điều kể trên cho chu đáo, thì đời sẽ được mỹ tục thuần phong, tức là đời thái bình an cư lạc nghiệp. Điều mục của Khổng giáo cũng như quy giới của Phật giáo, Tiên giáo, ngũ thường, ngũ giới, ngũ hành kỳ trung hiệp đồng nhất lý. Đệ tử nhà Phật, nhà Tiên muốn đi tới Bồng Đảo, Niết Bàn, thì tất nhiên phải đi qua đò nhà Nho trước. Phật, đạo cũng như hành bộ khách, nên Nho ví tợ chiếc đò qua, ấy là, dục tu tiên đạo, tiên tu nhân đạo bất tu, tiên đạo viễn hỷ. Luận về đạo lý rất quảng đại bao la, không thể giải cho cùng tận, chỉ do theo trình độ của mọi người, hiểu biết đặng bao nhiêu lượt biến ra để làm phương châm thực hành cho được vẹn toàn, cũng là điều bổ ích.